to extrude a little bit, but we don't want to extrude too much. Did you see the X-ray? Right? We don't want to open her bite more. She has a tendency of open bite, right? So we want to intrude the posterior teeth as well, right? Yeah. Okay. Ta thấy rằng là ở đây trong cái việc các cái lựa chọn để mà điều chỉnh cái cắn hở này, thì đây chúng tôi lựa chọn là có làm chồi một chút cái răng cửa cũng như đánh lún một chút răng hàm. Các anh chị có thể nhìn thấy trên phim X-ray thì ở đây là bệnh nhân có cái xu thế cắn hở với cái kiểu mặt dài. Chính vì thế mà chúng tôi lựa chọn là có đánh lún cả răng hàm nữa. So good that the doctor choose that one. You see? Và như vậy là đây chúng ta lựa chọn là cái vừa làm chồi răng cửa và vừa đánh lún răng hàm. Perfect. The bite ramp, of course, we want the bite ramp when the patient has deep bite, right? When the patient has open bite like this, we don't need that. Với cái bite ramp nó thấy rằng là đấy là chỉ định cho cái khớp cắn sâu. Ra đây bệnh nhân không cắn hở, chúng ta không cần. Okay, and patients it actually doesn't have the posterior crossbite, but you may check to correct, okay? Because whenever it's the posterior crossbite happen, you want to correct it. Bệnh nhân hiện nay thì không có cắn chéo răng sau, nhưng mà chúng ta có thể check vào cái gì chỉnh sửa nếu có, để bất cứ lúc nào nếu mà bệnh nhân có cắn chéo thì người ta sẽ điều chỉnh luôn. Okay, that's good. Looking good. So no spacing, right? But you allow for crowding. Crowding you allow to expand, you allow to procrine. I don't want to allow to procrine that much. Yeah. Because she already has the open bite. Yeah. Okay? If you procrine, you will create more open bite. So no procrination. Okay? Yes. Thì ở đây trong các cái lựa chọn để mà giải quyết cái chen chúc răng của bệnh nhân, thì ở đây bà nói là có thể là nong hàm này, nhưng mà làm ngả răng ngoài thì bà nói là chúng ta nên lựa chọn không có, bởi vì bệnh nhân đã có cắn hở rồi, không có nên làm ngả môi nữa. Và IPI cắt kẽ cả răng trước răng sau nếu cần, thì ở đây chúng ta lựa chọn đúng rồi. IPR is as needed. That's good enough. This is very good enough. Okay, for the bottom, okay, you IPR as needed, or maybe on the bottom you might want to primarily IPR, but you may not want them to IPR too much because patients has open bite. If they IPR too much on the bottom, it will create more open bite. Yeah, on the bottom. As needed, I think it's about. As needed means it's as needed, right? And then when the clean check come back, you may change whatever you want to. Okay, yeah. Thì ở đây chúng ta thấy rằng là cái cắt kẽ chúng ta cũng có thể đặt là đầu tiên primary, nhưng chúng ta có thể để là nếu cần, bởi vì sau khi nếu cần chúng ta sẽ kiểm tra trên clean check thì vẫn được. Okay, so this case is good enough. Yeah. Spacing, crowding, no extraction. That's what the patient doesn't want to. Sean, she order for special instructions some elastic up and down elastic for anterior teeth for anterior teeth. Yeah, for having I don't think so. Glove. Do you think that you don't need it? I think this case will close. Yeah, it's Perfect. only like 2 millimeters of open bite, okay, and with the IPR to correction, with the intrude of the posterior teeth, when this case will close. Tại tôi có đặt câu hỏi thêm với cô giáo là trong trường hợp này thì với cắn hở này thì liệu bạn ấy có nên trong cái phần yêu cầu đặc biệt đấy là nên yêu cầu là cho cái cắt để mà đeo chun liên hàm ở ngăn cửa, chun trên dưới để mà giúp đóng cắn hở hay không, thì cô nói là cô nghĩ rằng là mình không cần thiết vì cái cắn hở nó ít, và cái việc mà kéo lùi, tức là cắt kẽ và kéo lùi thì chúng ta sẽ hoàn toàn có thể giải quyết được cái cắn hở này, cần. Okay, so that's good enough. Okay. Và như vậy là
form yêu cầu này chúng ta là tương đối tốt rồi. Photo. A Individual. minute ago, doctor put it in the edit patient data. You haven't put the photo in here yet. You want to put again? Yes. Put it in. You should check to individual and it will Yeah. Yeah. It's at the edit patient data, right? You want to, yes. And the photo is good. Your photo is good. Yes, that's right. Put it again. Okay, put it again. One more time. You're welcome. Như vậy là xong cái ca của bác sĩ ạ. Còn ai? Any doctors has more cases? Bác sĩ nào có ca mà muốn thử đặt cái form yêu cầu không ạ? You can put it in. Do you want to? Yes. Grab seat and log in. This is a teenager case, yeah, and it looks to me that the canine is in high position, right? You might want to see the case like this. I want to do the extraction. I want to go with 4 teeth extraction, okay? And after extraction, because of the growth of the patients, okay, the canine will actually wants to drop to the position already. Doctor may need to use the button on the canine, okay, and ask the patients to wear the rubber band. Yes, the class 2 elastic to pull it forward to the right, to pull it backwards to get into the position of tooth 1, 4, 2, 4 like that, okay, because this is what I will recommend that all the first bicuspid should be taken out. Okay. Với cái ca lâm sàng bạn ở đây thì đây là cái bệnh nhân đang tuổi thanh thiếu niên. Nhưng mà tôi nghĩ là với trường hợp này là tôi sẽ cho nhổ 4 răng số 4. Bệnh nhân có 4 cái răng nanh là nó thiếu chỗ và nó đang mọc rất là cao ở phía tiền đình. Và bà khuyên là cho nhổ 4 răng số 4 và đồng thời là sẽ cho bệnh nhân tức là sẽ gắn cái button cái nút ở cái răng nanh để cho kéo chun, cho bệnh nhân kéo chun nối với lại cái nút ở cái vùng răng nanh để cho giúp cho cái răng nanh nó đi xuống cũng như là nó di ra phía xa. And the lower midline should shift toward the right more, right? Yes. Cái đường giữa mà dưới nó bị lệch sang bên trái, đúng không ạ? Chúng ta cần phải chuyển nó sang bên phải nhiều hơn. That's still okay, doctor. You can use the Invisalign teeth. Trong trường hợp này thì bác sĩ có thể sử dụng cái Invisalign teeth được. Yes. Invisalign teeth will be really helpful.
But you have to tell the parents, okay? Invisalign the teenager, when you bring the canine to the right position already, you will need the additional aligner, okay? To correct it to the detail. Yeah. Thì với trường hợp như thế này thì thứ nhất là chúng ta sẽ phải dùng Invisalign Teen, nhưng thứ hai là chúng ta sẽ phải nói với trước với bệnh nhân, bố mẹ bệnh nhân là khi chúng ta đưa cái răng nanh về, chúng ta sau khi đã điều trị rồi chúng ta sẽ phải cần thêm khay bổ sung để chúng ta điều chỉnh chi tiết cái vị trí của cái răng nanh này. With the Invisalign Teen, always tell the patients that we need the additional aligner, because you know what? You tell the patients, tell the parents, because of the growth of the patient, we really need to see, okay? And we want to go for the detailing after we see the growth more, okay? Nobody can predict the growth, okay? You are not like an angel or God, right? So nobody knows how they're gonna grow, right? This is the best way to correct at this moment, but after you're done with the first set, do the additional aligner. Tell the parents at the beginning you will be right. Thì chúng ta thấy rằng là với bất kỳ các ca nào mà chúng ta có cho sử dụng Invisalign Teen ấy, thì chúng ta sẽ phải nói ngay với bệnh nhân là bệnh nhân chắc chắn sẽ cần đến các cái khay bổ sung, bởi vì là chúng ta một cái lý thì chúng ta sẽ nói với bố mẹ, đó là chúng ta sẽ nói rằng là vì bệnh nhân vẫn đang tăng trưởng, chúng ta không thể nào mà tiên liệu được hoàn toàn cái sự tăng trưởng đó, nên chúng ta cũng sẽ cần có những cái chỉnh sửa sau khi mà đã điều trị rồi. Lúc đó cái sự tăng trưởng nó cũng hoàn thiện rồi, nên là chúng ta sẽ có cái điều chỉnh nó chính xác hơn. Thì nói ngay từ đầu thì chúng ta luôn đúng, chúng ta không có bị sai, không bị bệnh nhân trách. Okay. You mean she has braces already? Oh, you buy trainer. I see. You mean for correcting? I mean, bring the mandible forward, right? Oh, it's okay. This case, go for the Invisalign. Will be easy. Yes. Okay. Invisalign, distalize the molar upper. Okay, 6, 7 toward the back, and get the overjet to the right place. This one is fine. Đây là một cái bệnh nhân khác, thì bệnh nhân này thì bà có viên cũng có khuyên là bây giờ có thể điều trị Invisalign ngay luôn được rồi, và với trường hợp này thì sẽ cho di xa các cái răng hàm trên để điều chỉnh cái tương quan, cũng distalize and yeah, you see the wisdom teeth on the top. The wisdom teeth like this is too far from our problem, okay? You don't need to have them removed at this moment. No, you can distalize number 6 and 7, just go. Okay, that's fine. Đây là hoàn toàn có thể di xa trong 6, trong 7, không có vấn đề gì. Cái vòng răng khôn nó còn rất là cao và nó không ảnh hưởng gì cả. Patients already has the bite trainer. Okay, try to move the chin forward already. It's good. This case will be beautiful. Bệnh nhân này đã từng được đeo cái trainer ạ. Để đeo được 2 tháng rồi. Được 2 tháng để điều chỉnh cái góc cán rồi. Anh cho đeo lại gì đó, cái trainer của Úc hay là cái của hãng Invisalign, hàm T2 in laser số 2. Anh này đeo thì nó giảm cái khớp cắn chìa rất là nhiều, giảm trong vòng 2 tháng nó giảm được đến 2 lít. Và hết khớp rồi. Any question about the case, doctor? Anh có câu hỏi gì về cái ca này của anh không ạ? Which one, doctor? That one? Which one? The third one? Ca nào ạ? Ca cung sỉ hay là ca? Ca thứ 2 rồi nhỉ?
The second one. Châu Anh. The one. Yeah. The second from the top. Oh, you have lots of teenager case. Yes, cô giờ bà có bên đang ngạc nhiên vì là anh có rất nhiều các ca là các cháu đang tuổi lớn. We do for the Antalak company. So almost the cases are deep. Oh, I see. Well, this one is good for the teen case as well. Okay, because the canine is not in the position yet, right? You can choose the pontic side for the canine, right? Eruption pontic there, about 9 millimeters for the canine. That's right. And actually, it looks like this one. This one is a good example. Here, I want to show you this one. Look at this molar. It looks like a little bit of class 2, right? But you know what? Actually, you turn, only rotate the molar toward distal a little bit. It will become class 1. It just looks like class 2, but it's not just because it's rotate forward. Yeah. Okay? Rotate you can tell in the special instruction, okay? Rotate the upper left rod 6 and upper left 7 distal, okay, out a little bit, yeah. Or you may say like 10 degrees, 5 degrees, until it becomes the class 1. Yeah, okay? Yeah. That's fine. Thì đây là một cái ca cũng phù hợp cho cái Invisalign Teen. Ở đây chúng ta sẽ yêu cầu order cái khay là nó sẽ có cái phần để cho mọc răng, vì cái răng nanh nó chưa mọc hoàn toàn nữa, thì có order cái kích thước của cái khay để chống để mà cho cái răng mọc. Một cái điểm nữa là ở đây nếu chúng ta quan sát kỹ thấy ở bên trái chúng ta có thể thấy là nó là loại 2, nhưng tuy nhiên đó là do cái răng 6 nó xoay gần. Đây chúng ta chỉ cần xoay cái răng xoay xa ra một cái là nó sẽ về loại 1. Chính vì thế trong cái phần yêu cầu đặc biệt khi mà chúng ta order cái Invisalign chúng ta có thể yêu cầu là gì ạ? Là hãy xoay xa lại cái răng, xoay xa ngoài cái răng 6 và răng 7 cho nó ghi lại cấp cắn loại 1. Do you want to submit one case, teen case? 6 case. All 6 cases? One. We do one for you. You choose one case. You want to go with this one? The first, he wants the first one. Oh, this Thì one will be bây giờ extraction bởi case. vì là họ đang đề xuất là họ sẽ submit một cái case cho anh, thì anh chọn cái case nào? Anh chọn cái ca thành chung này đúng không ạ? Okay. So movement restriction for this one, there's none, right? You allow them to move every teeth and allow them to put attachment on every single teeth, right? That's really fine because it's teenager case, right? Okay. And anterior posterior, this case already is in class 1. Not no. really. Let me see the photo. Yeah, good class 1. Yeah. Yeah, good class 1. Okay, and the back teeth. Good class 1. Good class 1. This side is a little bit of class 2, okay? A little bit of class 2, so you may want them to go for the class 2 elastic on this side. Yeah, which is good. On the left side. So we may take the right. Ở đây thì cái bên phải là lại 1 tốt rồi, chúng ta sẽ giữ, còn bên trái thì nó hơi loại 2. Thì bà nói là sẽ sửa chữa một chút bằng cái việc là đeo chuông loại 2 ở cái bên trái này. Okay, but on the left we want it to go to class 1, right? So correct to class 1, and use the class 2 elastic, yes, with the precision cut, okay? Yes, you want the elastic on this side, right? Yes. The overjet, if it's me, I want them to show the overjet after alignment. Thì với ca này thì tôi sẽ lựa chọn là
kết quả độ cắn chìa sau The overbite, I also want them to show the overbite after cũng tương alignment. tự như vậy. Cho cái overbite thì cái độ cắn phụ thì cũng The bite ram, I don't want it. The patient didn't have the deep bite. No. bite ram ở đây không cần vì bệnh nhân không có cắn sâu. The midline, I want the midline on the lower. I want the midline on the lower to shift toward the right side. Yes. Về midline đường giữa thì chúng tôi sẽ muốn là chỉnh sửa cái đường giữa của cái răng cửa sang bên phải To coincident with the upper. để cho nó thẳng hàng với lại cái đường giữa hàng trên. Yes. And the crossbite, I want them to correct if it's happened. Nếu có, và ở đây chúng ta sẽ lựa chọn là điều chỉnh cắn chéo nếu có. Okay. For the crowding, the Bây crowd, giờ về crowding chúng ta sẽ điều the crowding for the young age, I can go with expand as needed, but I don't want them to go prime the teeth. với các cái bạn nhỏ tuổi như thế này thì tôi sẽ lựa chọn là nâng hàm nếu cần, và tôi sẽ không cho phép làm ngả răng. IPR as needed. But Because you said that you will extract, so you Yes. want IPR. IPR, even though the extraction, don't forget after extraction, you know that when they want to correct this very little thing, if you don't allow them to do IPR, okay, they will do just as the size of the teeth, which sometimes the size of the teeth, both top and the bottom, they're not super matching. Okay, if it's me, I allow them to do the IPR. Thì ở đây cô nói là cô ấy sẽ cho phép IPR nếu cần anterior only or even posterior. It's really up to you, okay? If you don't want the posterior, you may not allow posterior, but anterior, I do recommend to go for it. Yes. I think for this case, because you do extraction, you don't need IPR only. Now, we sometimes we don't want, but sometimes they toward the end they have to correct the midline to be on. They will need the IPR. Yes. Yeah. Okay. So go for IPR. Let IPR, but they will do just as needed. Okay. We don't want them to go for Thì primary. ở đây cô ấy bảo là cô ấy có thể là sẽ cho phép cắt ké. Thì mình có đặt câu hỏi luôn là tại sao cô này đã cho nhổ răng rồi thì có cần cắt ké nữa hay không? Thì cô nói là cô nghĩ là vẫn cần, tại vì ở đây mình chỉ đặt là nếu cần thôi. Tại vì là cô nói là sau khi mà đã kể cả nhổ răng và đã điều chỉnh rồi, nhưng mà do cái kích thước của hai bên thì mình hoàn toàn có thể là cái độ cắn chùm cắn chìa, độ cắn chùm và độ cắn chìa nó có thể nó không khuyết hoàn toàn. Chính vì thế có thể là ta sẽ cần cắt kẽ ở răng cửa để mà tạo cho được cái độ cắn chìa cho nó phù hợp, cho nên là mình cho phép họ để và đây thì mình nhổ răng thì là mình sẽ So this case, I do recommend as well. Okay, 4 teeth extraction. Good. và bây Perfect. giờ cái này là tôi sẽ nhổ 4 răng. Okay. Now, eruption compensation. I want the pontic size. Okay. I want at the canine, right? Because the canine still up high position there. You see that? Okay. You want it to drop down right here. Okay. And how many millimeter? You want to go for all canine. Thì ở đây chúng ta thấy rằng là chúng ta có cái phần liên quan đến cái việc là chúng ta sẽ tạo khe hở cho răng mọc. Thì ở đây chúng ta sẽ lựa chọn là chúng ta sẽ để chừa cái khoảng hở ở cái khay cho mọc của cái răng ba. Ở đây mình sẽ đo xem là khoảng ta cần là khoảng bao nhiêu. Because you can see that the canine, both top canine, are not fully erupt yet, Chúng ta right? nhìn thấy rằng là tất cả các cái răng nanh đều chưa mọc hoàn toàn, răng nanh hàm trên. Yeah, so you expect that it was supposed to have the compensate space, yeah, for it when it's come down, right? Yes. Okay. Như vậy là chúng ta phải chừa khoảng cho cái răng nanh này nó mọc thấp xuống. And then terminal. Sorry, he has a question. Oh, yes. Ma'am, I have a small question that's Yes, regarding the doctor. distalization.
I was just wondering, in conventional mechanics, when we usually distalize, we tend to open the bite because of the extrusion. So You know what? how do you compensate with this over here? Because You know what? You will love this Invisalign. Invisalign has the occlusal coverage. When the distalization, we control the extrusion. Oh, bite. Okay. Yeah. It you- doesn't let. It doesn't This is let the it- reason why. Yeah, I told you that the distalization with the Invisalign is very effective. It won't extrude the back teeth because it has the occlusal coverage to control. All the time it won't. So Right. they just manage the measly tipped molars and all these. That's right. Yeah. Some doctors, as a recommendation, some doctors like Dr. Vicky Velasquez, after she moved distalized molar, one molar already, she will ask for the conventional attachment to put on that tooth, okay, in order to ensure the accuracy that it won't move forward back. Thì khi mà một bác sĩ ở đây có đặt câu hỏi liên quan đến cái việc là khi chúng ta di xa răng hàm ấy thì liệu có bị trồi răng hay không? Bởi vì chúng ta có cái hở khớp để mà di xa, đúng không ạ? Thì bác sĩ nói rằng là gì ạ? Là cái ưu điểm của Invisalign là vì chúng ta cái khay của chúng ta nó phủ toàn bộ cái mặt cắn, cho nên chúng ta không bị cái tác dụng phụ là cái trồi răng. Đấy là một cái ưu điểm của Invisalign khi mà chúng ta di xa răng hàm. Cái thứ hai nữa là ví dụ một số bác sĩ như bác sĩ Vicky Velasquez, right? Yeah. Thì bà ấy có order thêm trong cái trường hợp này là sau khi bạn di xa cái răng bẩy rồi thì bà sẽ order thêm ở cái khay đấy là nó có cái conventional attachment, tức là cái attachment cổ điển để mà nó tăng cái lưu giữ, để nó giữ cái chặt cái khay vào đấy để nó không bị trồi cái răng hàm. Invisalign has a really good control with the vertical. Okay, with the you don't have to be afraid about extrusion. Okay, it's really good control with Thì that with Invisalign cho chúng ta cái kiểm soát distalization. rất This là is tốt what I theo love. chiều dọc, không có bị nguy cơ hở khớp, mà đấy là cái điều mà tôi rất là thích ở Invisalign. Okay, continue with this case. Tiếp Terminal tục với cái ca molar, này. terminal molar tapped. Okay, I think I will go with the terminal molar taps for all the 7. Yeah, Yes. the upper only. Upper, lower as well. As well. Lower, it's already erupt, Yeah, but on the left is not. but it's not fully. Not Okay, fully, yeah. so should have something to touch it. You don't want it to super Bà erupt. cũng thấy rằng là với ca này thì tất cả các cái răng bẩy nó đều chưa mọc hết hoàn toàn, nên là bà cũng sẽ phải order, yêu cầu làm cái distant molar test, tức là cái phần chặn ở phía sau để không cho cái răng hàm nó bị trồi. You know what? Distal molar tap is something a little bit confused for the patients. Okay, when you first put it on for the patients will say, "Hey, doctor, what is back there? My tooth is not there yet." Okay, so before you put it for the patients, you have to tell the parents you intend to make the terminal molar tap in the back. We'll have the extra of plastic in the back. Tell them that I want it, okay? Because you will have more teeth to come in the back. I don't want it to be too high, okay? You tell them at the beginning it's okay, but after the appliance arrive, and then you give it to the patient, and the patient already say, you will be in trouble. Thì khi chúng ta order cái test phía sau này á, thì chúng ta nhớ là phải giải thích trước cho bệnh nhân cũng như là bố mẹ. Bởi vì nếu không thì lúc đeo vào bệnh nhân sẽ ngạc nhiên là sao lại có cái phần nhựa ở đây, răng của tôi đã có đâu mà lại có cái phần nhựa này, thì tôi phải giải thích rằng là đấy là mong muốn của chúng ta muốn chặn ở nó để cho cái răng nó không bị trồi lên. Vì đây chị biết rằng là cái răng trên răng dưới nó đều chưa mọc hết. Thì có trong trường hợp nếu chúng ta không làm cái test này thì cái một răng mọc nhanh hơn nó có thể mọc quá và nó trồi thấp xuống, đúng không ạ? Nó chặn, cho nên là mình phải có cái terminal Terminal molar taps is actually good for helping not to let the 12 years molar to supra eruption. Yeah, đấy, như vậy là nó sẽ không khiến cho cái răng 12 tuổi, tức là răng bẩy một bên nào đó nó chị bị thử mọc hỏi quá. cô ấy xem là trường hợp ví dụ như là mẹ bệnh nhân không đồng ý cho nhổ chẳng hạn thì liệu có làm được không? Ca này mình phải cắt kẽ nào? Ca này hả? Không cần. He asked that in case that this patient's mom don't allow the doctor to take teeth out. Will that be okay?